Hôm nay chúng ta sẽ móc mẫu mochi thỏ đeo tai nghe này. Chúng ta có thể làm cho nó thành móc khóa, gắn một dây khóa treo vào vị trí này. Sau đó, chúng ta cũng có thể làm cho nó thành một món trang trí nhỏ như thế này. Nó bao gồm một quả đầu tròn và một chiếc mũ trùm ngoài. Quả đầu tròn này đã móc trước đó rồi. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc chiếc mũ trùm ngoài này. Đây là cách móc 14 vòng đầu của chiếc mũ trùm ngoài. Cách móc 14 vòng đầu của nó. Và cách móc 14 vòng đầu của mũ trùm này cũng tương tự như vậy. Vì vậy ở đây tôi sẽ bỏ qua phần này. Sau đó, vòng 15 và 16 cũng là móc 2 vòng đơn. Mỗi vòng có tổng cộng 42 mũi đan ngắn. Sau khi hoàn thành vòng 16, chúng ta có thể bỏ đầu tròn vào. Chúng ta đặt chiếc mũ trùm ngoài có dây kéo này vào dưới đáy đầu tròn. Như vậy là xong phần mũ trùm này. Chúng ta đặt mặt có dây kéo vào bên trong. Như vậy là xong phần đưa nó vào. Sau đó, chỉnh sửa lại một chút. Tiếp theo, tiếp tục móc vòng 17. Đối với vòng 17, chúng ta vẫn bắt đầu bằng một mũi khởi đầu. Sau đó móc 5 mũi đan ngắn. 1 2 3 4 5. Sau 5 mũi đan ngắn, chúng ta móc một mũi giảm. Như vậy, 5 mũi đan ngắn và một mũi giảm là một nhóm. Vòng này tổng cộng có 6 nhóm, còn lại 5 nhóm. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vòng 18. Đầu tiên là một mũi khởi đầu. Vòng 18 là bắt đầu bằng 2 mũi đan ngắn. Điểm đan ngắn đầu tiên đánh dấu cho người mới bắt đầu. Sau đó là mũi đan ngắn thứ hai. Sau 2 mũi đan ngắn là một mũi giảm. Chỉnh mũi thứ 3, nửa mũi ngoài của mũi thứ 4. Sau đó lại là 2 mũi đan ngắn. Như vậy 2 mũi đan ngắn và một mũi giảm là một nhóm. 2 mũi đan ngắn là một nhóm. Vòng này cũng có 6 nhóm. Và mũi cuối cùng của vòng 18. Sau khi kéo xong chúng ta cắt dây. Dây này không cần để dài quá. Sau đó kéo sợi dây này ra, thắt vào lỗ của kim khâu. Sau đó, chúng ta tìm thấy mũi khâu đầu tiên. Nếu bạn đã đánh dấu nút bấm, nơi đánh dấu nút bấm là ở đây. Sau đó, thắt qua. Kéo chặt và sau đó ở một nửa mũi khâu cuối cùng. Quay lại. Như vậy nó là một đường khâu làm dấu. Sau đó, chúng ta thắt sợi dây này qua đó. Để giấu nó đi, sợi dây này đi qua phần thân này. Một chút vào bên trong, để không bị lộ ra. Như thế này, sau đó chúng ta đưa dây này đi qua một lần nữa. Rồi cắt dây. Nhét đầu dây vào đây. Có thể dùng kim may hoặc que nặn. Như vậy thì phần chính của nó đã hoàn thành. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm tai của nó. Tai con thỏ này, chúng ta sẽ khởi đầu vòng tròn. Giống như phần chính của vòng này. Đầu tiên là một mũi khâu đứng. Sau đó, vòng đầu tiên đan 6 mũi ngắn. Mũi ngắn đầu tiên chúng ta đánh dấu. Sắp tới sẽ dùng để kéo. Sau đó là mũi ngắn thứ hai. Mũi ngắn thứ 3. Mũi kim số 4. Mũi kim số 5. Mũi kim số 6. 6 mũi kim. Sau đó, chúng ta kéo chặt sợi chỉ này. Kéo chặt hơn nữa. Sau đó, đánh dấu vị trí này. Móc kim đi qua.
Sau đó, kéo sợi dài này. Rồi kéo qua đây. Lại kéo qua, rồi kéo chặt. Vị trí mấu chốt này, nhớ kéo chặt. Như vậy là xong việc xoắn 6 cái kim. Tiếp theo là mũi thứ hai chúng ta móc. Mũi thứ hai là thêm 6 kim. Đầu tiên là một mũi đứng. Vị trí mũi đầu tiên là chỗ chúng ta vừa kéo chặt. Móc vào đây, quấn sợi chỉ xung quanh. Sau đó thêm một mũi kim, nghĩa là mũi kim này và mũi kim kia trong một mũi. Mũi kim đầu tiên chúng ta đánh dấu. Sau đó đánh dấu mũi kim thứ hai. Đây là một mũi kim thêm. Mũi kim tiếp theo chúng ta lại thêm một mũi kim. Như vậy là 2 mũi kim thêm. Trong vòng này tổng cộng là 6 mũi kim thêm, 6 mũi kim thêm, sau đó còn lại 2 mũi kim nhỏ. Một là mũi kim rút, một là mũi kim đứng. Cả 2 mũi kim này đều không tính là mũi kim bình thường. Chúng ta bỏ qua những sợi dây này. Mở các nút đánh dấu. Kéo sợi dây chặt lại. Và đây là sợi dây phía sau 2 vòng đầu. Tôi đã thực hiện một vòng ẩn cho nó, cắt nó đi. Tiếp theo, móc vòng thứ 3. Vòng thứ 3, đầu tiên, đặt một mũi kim đứng. Sau đó, điểm neo của mũi kim đầu tiên. Móc một mũi đan ngắn. Sau đó, móc một mũi đan thêm. Như vậy, một mũi đan ngắn và một mũi đan thêm là một nhóm. Mỗi vòng này có tổng cộng 6 nhóm móc. Tiếp theo, móc vòng thứ tư. Vòng thứ tư, đầu tiên, đặt một mũi kim đứng. Sau đó, vòng thứ tư là mỗi mắt kim mũi chỉ đan một mũi đan ngắn. Như vậy mỗi mũi tương ứng với một mũi đan. Vòng này tổng cộng là 18 mũi đan ngắn. Vòng 5 đến vòng 6 cũng như vậy. Vòng 6 khi đan xong sẽ như thế này. Tiếp theo chúng ta đan vòng thứ 7. Vòng 7 chúng ta đầu tiên đan một mũi đan ngắn. Sau mũi đan là một mũi giảm. Chọn nửa ngoài của mũi thứ hai và mũi thứ 3. Một mũi đan và một mũi giảm thành một nhóm như vậy. Chúng ta đan 6 nhóm như vậy. Tiếp theo là một nhóm mũi đan ngắn khác. Mũi giảm. Vòng này còn lại 4 nhóm. Từ vòng 8 đến vòng 10 là đan 12 mũi đan ngắn không tăng không giảm. Sau khi đan xong vòng 10, chúng ta làm một mũi khóa, sau đó cắt chỉ. Chỉ này có thể để dài một chút, bởi vì chúng ta sẽ dùng để khâu sau này. Sau đó rút chỉ này ra. Kéo chặt như vậy tay thỏ chúng ta cũng sẽ đan 2 cái.